Chào các bạn đã quay trở lại với channel. Mình là Ly Việt, luôn chia sẻ những bài tập và những tip về sức khỏe dành cho các bạn. Hôm nay chúng ta có một chủ đề khá là hay ho muốn tìm hiểu cùng với các bạn, đó là thở. Thở rất là quan trọng trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Nếu chúng ta vận dụng đúng nó với những cách thở khoa học, nó sẽ giúp cho chất lượng cuộc sống của chúng ta trở nên tốt hơn và giảm bớt căng thẳng. Vậy để tìm hiểu kỹ thuật thở 4-7-8 này thì như thế nào thì các bạn hãy xem đến cuối video này nhé, để tìm hiểu thêm về nó, ứng dụng vào cuộc sống, giúp cho cuộc sống của chúng ta khỏe hơn và giảm bớt căng thẳng xuống mức tối thiểu nhé. Ý tưởng khai thác sức mạnh của hơi thở để giúp bạn đối phó với căng thẳng, dễ ngủ hơn vào ban đêm là điều hoàn toàn tuyệt vời, nhưng mà nó không dễ thực hiện trên thực tế nha. Và tất cả chúng ta đều biết một vài lần hít thở sâu có thể giúp chúng ta ổn định, nhưng chắc chắn sẽ có nhiều lợi ích hơn với hơi thở nếu mà bạn sử dụng các kỹ thuật được biên tập như bài tập thở 4-7-8 mà mình chia sẻ ngay sau đây. Bài tập thở 4-7-8 là gì? Bạn hít vào đếm 4 và giữ hơi thở đếm 7, sau đó thở ra đếm 8. Đây là một kỹ thuật sẽ kích hoạt trạng thái phó giao cảm, đưa cơ thể vào trạng thái nghỉ ngơi. Vậy đây là một phương pháp rất là hiệu quả cho bất kỳ ai để giảm lo lắng. Nó đưa bạn vào trạng thái bình tĩnh, thoải mái và bình yên để chìm vào giấc ngủ. Để có thói quen tập thở 4-7-8 trong bao lâu? Trong một chu kỳ, mình nghĩ để hình thành thói quen chắc chắn các bạn sẽ mất tầm 2 tuần hoặc có thể lâu hơn ở một số người có những vấn đề liên quan đến hô hấp. Sau khi đã quen với kỹ thuật thở thì bạn sẽ nhận thấy này những hiệu quả của nó. Sử dụng kỹ thuật thở 4-7-8 với một nhịp thở sau mỗi 19 giây, vậy khoảng 3 nhịp thở trong vòng mỗi phút. Kỹ thuật thở 4-7-8 bắt nguồn từ đâu? Một bác sĩ tên là Andrew Breyer, người thành lập Trung tâm Y học tích hợp Arizona tại Đại học Arizona, đã nghiên cứu kỹ thuật thở 4-7-8. Ông đã tuyên bố rằng thực hành nó, bạn sẽ ngủ quên trong vòng 90 giây. Đó là một tuyên bố khá là táo bạo, nhưng mà theo mình đã cố gắng tập luyện trước đây, kỹ thuật thở 4-7-8 này mình thấy rất là hiệu quả. Sau 2 lần tập luyện, mình thường xuyên tập luyện nó trước khi đi ngủ. Và các bạn cũng thử tập luyện phương pháp này nhé. Một phương pháp tích hợp cho những ai mà có vấn đề về giấc ngủ, khó ngủ và thường xuyên căng thẳng. Làm thế nào để tập kỹ thuật 4-7-8? Bạn sử dụng cơ hoành để thở và nhận được lợi ích từ việc thở bằng cơ hoành trong việc làm dịu cơ thể và chuyển sang trạng thái phó giao cảm. Sau đó nín thở cho phép bạn cho phép lượng carbon dioxide tăng lên, và khi bắt đầu tăng lên tức là bạn đang thúc đẩy cơ thể của bạn cân bằng độ pH. Thường thì những người hay lo lắng, căng thẳng, khó thở lại đi ngược lại với điều này. Đó có phải là lý do tại sao những người bị hội chứng tăng không khí, rối loạn phổi nên thở vào túi giấy để giảm sự căng thẳng? Chắc chắn rồi, nếu ai đó đang tăng không khí thì bạn hãy đưa cho họ một túi giấy nhé, để họ hít không khí carbon dioxide quay trở lại. Và bạn có thể làm điều đó bằng cách thở chậm lại. Đó là cách carbon dioxide tích tụ cũng như làm mọi thứ chậm lại và chuyển sang trạng thái nghỉ ngơi và tiêu hóa. Cùng với sự lo lắng và giấc ngủ, kỹ thuật này có thể giúp được gì khác không? Căng thẳng là một phản ứng chiến đấu trốn tránh trong mỗi cơ thể của chúng ta. Sử dụng kỹ thuật này sẽ kích thích được hệ thần kinh giao cảm. Nếu cơ thể được giao cảm, cơ thể đang phản ứng với trường hợp khẩn cấp. Tất cả lưu lượng máu sẽ đi đến các cơ và nó đặt mọi thứ ở các chế độ nghỉ ngơi. Những người bị căng thẳng thường có xu hướng là nhận thấy quá trình tiêu hóa không được nhận sự chú ý cần thiết. Thực hành các kỹ thuật như
thở 4-7-8 tạo ra trạng thái phó giao cảm sẽ cho phép quá trình tiêu hóa của bạn bắt đầu hoạt động hiệu quả hơn rất là nhiều đấy. Lợi ích thở 4-7-8 khác gì với các kỹ thuật thở khác như kỹ thuật thở hộp như thế nào? Nó phụ thuộc vào tỷ lệ mỗi hơi thở vào sẽ làm tăng nhịp tim và huyết áp của bạn, còn mỗi hơi thở ra đều làm ngược lại. Nhịp tim và huyết áp của bạn giảm xuống, vì vậy về bản chất mỗi hơi thở vào làm cho chúng ta bật hơi và mỗi hơi thở ra sẽ làm cho chúng ta tắt. Khi bạn tăng nhịp thở vì căng thẳng, bạn sẽ bật nút này. Nếu bạn cân bằng hơi thở vào và thở ra thông qua một cái gì đó, giống như kỹ thuật thở hộp, trong khi đó bạn hít vào trong 4 và giữ trong 4, thở ra trong 4, bạn cân bằng và tắt, nó thực sự rất tốt để đạt được trạng thái cân bằng. Bạn đang cân bằng thay đổi nhịp tim, không gian giữa các nhịp đập. Còn với 4-7-8, thở ra trong thời gian dài gấp đôi với thời gian hít vào, và bạn thực hiện động tác này trong thực tế. Nếu bạn không thể thở được 4-7-8 thì chỉ cần thở ra tăng gấp đôi thời gian hít. Nếu bạn làm điều đó, bạn sẽ nhận được một hiệu ứng tương tự cái trạng thái phó giao cảm đó. Phần bổ sung của 4-7-8 là giữ hơi thở trong 7, đó là những gì bạn đưa carbon dioxide lên. Thật ra thì tưởng tượng nó rất là khó để hình dung ra, chi bằng sau video này các bạn hãy dành ra vài phút để tập thở 4-7-8 để xem nó như thế nào nhé. Và hãy cố gắng duy trì thói quen này, nó rất là tốt cho các bạn đấy. Khi bạn căng thẳng, lo âu, buồn phiền hay khó ngủ thì hãy nhớ đến kỹ thuật thở này. Bước 1, hãy hít vào trong 4 giây. Bước 2, hãy giữ hơi thở trong vòng 7 giây. Bước 3, hãy thở ra trong vòng 8 giây. Và các bạn cảm thấy kỹ thuật thở này nó như thế nào thì hãy bình luận xuống bên dưới để cho mình được biết với nhé. Và nếu video này hữu ích và mang lại cho các bạn về mặt giá trị, về nội dung thì cho mình xin một like và một chia sẻ để cho mọi người được biết đến kỹ thuật thở 4-7-8 này nhé. Và hãy đăng ký và nhấn chuông để nhận được những thông báo mới nhất từ kênh, và cũng như ủng hộ mình để mình có thêm nhiều động lực để xây dựng nội dung tốt hơn cho các bạn nhé. Và xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Cố lên bạn nhé!